Hello mọi người, hôm nay là ngày mùng 7 âm lịch và mình quyết định là sẽ làm New Year Resolution của mình trong một ngày đẹp trời như thế này. Và câu hỏi lớn cho New Year Resolution của mình là mình thật sự muốn gì trong năm nay, lý do tại sao mình lại muốn những điều đấy. Và nếu như mọi người vẫn chưa có New Year Resolution của mình thì cũng có thể tham khảo một số New Year Resolution của mình nhé. So, let's start. Back of my hand, I felt the earth beneath my feet, sat by the river and it made me. Ok, vậy là sau khi suy nghĩ kỹ và viết vào trong sổ thì mình đã nhận ra một số những cái định gì mình mong muốn và lý do tại sao mà mình lại muốn nó. Bây giờ thì mình sẽ kể với mọi người 3 ưu tiên của mình trong năm 2020 và một số mục tiêu khác. Ưu tiên của mình đầu tiên trong năm này đấy là học tập. Bởi vì thế nên là mục tiêu đầu tiên của mình cũng sẽ liên quan đến học tập luôn. Đó là mình phải đạt được GPA, giữ nguyên được GPA 4.0 của mình. Bởi vì cái việc học với mình ý, nó là nền tảng cho sự phát triển sau này. Bởi thế nên mình rất là quan trọng những gì mà mình đạt được khi mình đang đi học. Và thứ hai, đấy là mình muốn đạt được N3 tiếng Nhật. Bởi vì năm sau thì bọn mình bắt đầu học tiếng Nhật thương mại rồi, và mình không thể nào mà trễ nải việc học tiếng nữa. Mình mong muốn phát triển thêm kênh YouTube của mình, bởi vì đây là một phương tiện rất tốt để mình có thể tương tác được với mọi người nhiều hơn. Thì năm vừa rồi cũng có một số bạn nói chuyện với mình và bảo là tại sao cậu không ra video tiếp. Mặc dù mình mới có video của mình với Lan Chi là cũng khá đầu tư và nghiêm túc một chút thôi. Thì đó, mình cảm thấy là đây là một phương thức để mình có thể liên lạc với mọi người tốt hơn, và để cho mọi người biết được cái trải nghiệm khi mà make up nữa. Năm nay mình quyết định là sẽ cố gắng để mỗi tháng có thể ra video một lần. Mình mong muốn là mình có thể làm được việc này một cách đều đặn và kiên trì. Đấy đã là một thành công rất lớn với mình rồi. Ok, so mong là mình với mọi người có thể cùng nhau cố gắng để phấn đấu có được những cái mục tiêu này. Và nếu như mọi người có một cái mục tiêu gì mà thấy rất ưng ý muốn chia sẻ thì cũng hãy chia sẻ với mình ở comment ở phía dưới nhá. Và sau đấy thì chúng mình có thể thảo luận và giúp đỡ nhau để tìm ra hướng phát triển cho năm 2020. Bây giờ thì sau khi mình đã tìm ra được những cái ưu tiên cho bản thân mình rồi thì mình sẽ quay lại để viết nó ra thành một cái tờ giấy, và sau này thì mình có thể nhìn lại và mình xem là thực ra thì mình đã hoàn thành được những mục tiêu của mình trong năm vừa rồi chưa. Trước khi bọn mình làm việc này thì mình cũng sẽ giới thiệu với mọi người cái mục tiêu năm ngoái của mình và để xem là mình đã đạt được những gì rồi nhá. Hơi tiếc một chút là mình không xem lại được, nhưng mà mình nhớ là có 3 mục tiêu mà mình đã hoàn thành được. Đầu tiên là mình đã giữ được GPA 4.0 của mình. Thứ hai là mình đã lấy được bằng lái xe máy. Thứ ba là mình đã mở được makeup room của riêng mình. Đó là 3 điều mà mình đã hoàn thành trong năm vừa rồi. Những mục tiêu ví dụ như là đi bộ này, đọc sách thì mình vẫn chưa hoàn thành được. Lý do rất đơn giản thôi. Thứ nhất là bởi vì mình hơi không kiên trì lắm với việc tập thể dục. Và thứ hai là bởi vì mình đọc sách chưa chăm. Mình đọc sách trên điện thoại thì rất nhiều, nhưng mà mình đọc sách giấy thì hơi ít. Vậy thế nên là năm nay mình sẽ cố gắng cải thiện điều đấy nhá. Ok, so bắt tay vào làm New Year Resolution cho 2020 nhá. Bây giờ mình đã viết xong chữ 2020 của mình với những cái nét như thế này. Và sau đấy thì mình sẽ viết chữ New Year Resolution ở dọc tờ giấy như này. Còn các mục tiêu thì mình viết ở quanh đây. Đó. Vậy thì bây giờ mình sẽ bắt đầu viết chữ New Year Resolution đấy nhá. I knew the pathway like the back of my hand. I felt the earth beneath my. Ok, thế là mình đã hoàn thành xong New Year Resolution của mình và mình khoe với mọi người đây.
Tada, xinh không? Ok, mình hy vọng là với một chiếc New Year Resolution xinh xắn như thế này thì năm nay mình sẽ có một năm thành công và đạt được tất cả những mục tiêu mà mình đã đề ra. Yay! Cảm ơn mọi người đã đồng hành với mình đến đây. Và video đến đây là kết thúc rồi. Nếu như mọi người thích video thì hãy like và subscribe. Nếu như mọi người muốn nhận xét gì về New Year Resolution của mình hay là chia sẻ New Year Resolution của mọi người thì cũng hãy cứ tự nhiên nhắn tin, comment ở phía dưới nhé. Hẹn gặp lại mọi người trong video sau. Goodbye!